Thưa anh chị em, mãi cho đến thế kỷ 20 thì giáo hội Công giáo mới chính thức công bố tín điều mẹ Maria lên trời cả hồn lẫn xác. Thế nhưng ngay từ những thế kỷ đầu tiên thì niềm tin này đã được sống một cách rất sinh động trong lòng dân Chúa. Chẳng hạn như là ngay những thế kỷ đầu tiên, lúc bây giờ làm gì đã có lễ Đức Mẹ hồn xác lên trời như chúng ta có ngày hôm nay. Nhưng mà người tín hữu Công giáo thời đó người ta dâng một cái lễ đặc biệt lắm, gọi là lễ Đức Bà ngủ. Đức Bà ngủ chứ Đức Bà không có chết ạ. Rồi đồng thời lại có một cái truyền thuyết ngay từ những thế kỷ đầu tiên kể rằng lúc mà Đức Mẹ qua đời thì có 12 thánh tông đồ, thì ông Thánh Tô-ma ông đi vắng. Đến khi mà ông ấy trở về nhà thì người ta đã chôn cất Đức Mẹ rồi, mà ông ấy lại thương Đức Mẹ quá thể, ông ấy muốn nhìn thấy khuôn mặt của Đức Mẹ một lần cuối, cho nên ông ấy năn nỉ là bây giờ mở cái tảng đá che mồ cho tôi nhìn một lần cuối. Thì các thánh tông đồ khác thì cũng chiều theo, mà đến khi mà dẫn Thánh Tô-ma ra đẩy cái tảng đá sang một bên thì không thấy xác Đức Mẹ đâu, chỉ nghe một mùi hương thoang thoảng cùng với những dòng thánh ca tuyệt vời như là các thiên thần hát. Thì cái chuyện đó là tôi không có nắm chắc về cái mặt lịch sử, nhưng mà thưa anh chị em, ít nhất là nó diễn tả cái niềm tin, nó diễn tả niềm tin của người tín hữu rằng mẹ Maria không chết theo nghĩa bình thường, mà mẹ Maria được đưa về trời. Và người ta có lý do để tin tưởng vững chắc như thế. Có thể nói đến những lý do đạo đức, chẳng hạn như là ông Thánh Alfonso ấy bảo rằng Chúa Giêsu là một người con rất hiếu thảo, mà vì là một người con hiếu thảo như thế, chả nhẽ Chúa Giêsu lại nỡ lòng nào Ngài thì ngự ở trên trời cao, mà để cho mẹ mình nằm trong nấm mồ bị chôn ở trong đất như vậy, không được. Cho nên chắc là Chúa Giêsu phải can thiệp đặc biệt thế nào đó để đưa mẹ về trời. Lý do tôi nghe có vẻ nặng tình cảm quá, nhưng mà có những lý do về mặt thần học nó sâu sắc hơn, và đó chính là những gì mà Thánh Phaolô nói ở trong bài đọc thứ hai ngày hôm nay. Tôi diễn giải vắn tắt. Anh chị em thấy Chúa Giêsu là Thiên Chúa nhập thể làm người trong cung lòng của một người trinh nữ có tên là Maria. Thế thì về mặt thân xác, về mặt thể lý, tôi hỏi anh chị em là cái thân xác của Chúa Giêsu mà được hình thành ở trong lòng dạ của người phụ nữ đó thì cái thân xác đó lấy từ đâu? Và các bà mẹ trong nhà thờ trả lời dùm tôi, cái thân xác đó lấy từ đâu? Nếu không phải lấy từ người mẹ của mình. Và khi mà Chúa Giêsu được sinh ra rồi, trong cái thân phận vô cùng yếu đuối của một trẻ sơ sinh, thì Chúa Giêsu sống bằng cái gì? Nếu không phải là sống bằng dòng sữa mẹ hàng ngày. Bây giờ chúng ta lại còn có nhiều sữa đặc biệt nữa để các bà mẹ không phải nuôi con bằng sữa mình, chứ còn vào thời Đức Mẹ không nuôi con bằng sữa mẹ thì nuôi bằng cái gì? Như vậy thì thân xác của Chúa Giêsu chính là thân xác được lấy từ thân xác của mẹ Maria. Mà nếu Chúa Giêsu đã chia sẻ cùng một thân xác như vậy về mặt thể lý, thì làm sao có thể hiểu được là khi Chúa Giêsu về trời cả hồn lẫn xác mà người mẹ của mình lại bị chết một cách bình thường? Đấy là cái lý do mà về mặt thần học nó sâu nhất. Và không phải chỉ là những suy nghĩ của con người, mà là còn dựa trên chính mặc khải của Thiên Chúa. Anh chị em nghe đọc bài đọc thứ nhất mô tả một cái thị kiến của Thánh Gioan về một người phụ nữ đang quằn quại sinh con. Đang khi đó thì có một cái con rồng đỏ, nó là biểu tượng của thần dữ,
nó chỉ chờ trực để nuốt lấy đứa con. Và sau đó thì người phụ nữ đó được Thiên Chúa đưa vào một nơi nghỉ ngơi. Giáo hội đọc cái thị kiến này như là một thị kiến nói về mẹ Maria của chúng ta. Mẹ Maria đã cố gắng sinh Chúa Giêsu cho thế giới này, và là một cái cuộc sinh hạ đầy đau đớn khi ta nhớ lại hình ảnh của mẹ Maria đứng dưới chân thập giá và đồng hành với con mình trên con đường thương khó từ Jerusalem lên đồi Sọ. Nhưng mà cuối cùng chỉ giống như người phụ nữ trong thị kiến này, mẹ Maria được Thiên Chúa đưa vào nơi an nghỉ, nơi an nghỉ của trời cao. Mẹ lên trời cả hồn lẫn xác. Thế thưa anh chị em, tôi làm một bản tóm lược cho anh chị em để thấy nền tảng kinh thánh cũng như là nền tảng thần học cho lời tuyên xưng đức tin của chúng ta ngày hôm nay. Tuyên xưng rằng mẹ Maria được Chúa đưa về trời cả hồn lẫn xác. Nhưng mà điều cuối cùng rất ngắn gọn mà tôi cho là quan trọng, muốn chia sẻ với anh chị em, đó là rất ngỡ ngàng khi mà đúng vào ngày lễ Đức Mẹ lên trời cả hồn lẫn xác, Hội Thánh lại chọn cái bài phúc âm nói về Đức Mẹ vội vã lên đường. Vội vã lên đường để làm gì? Để đi thăm bà Elizabeth. Mới nghe tin là bà ấy già rồi, nhưng mà bây giờ Chúa thương ban cho là có con. Mà bà ấy già rồi đâu có ai chăm sóc cho bà ấy, ông ấy cũng già rồi. Cho nên Đức Mẹ vội vã lên đường để đi thăm và chăm sóc cho bà ấy. Mà ngày xưa Đức Mẹ đâu có lái Honda được như chúng ta bây giờ. Đức Mẹ đâu có đường chảy nhựa như bây giờ. Đức Mẹ phải đi bộ trên những con đường gập ghềnh sỏi đá của vùng đất Palestina. Cho nên là có lẽ cũng phải mất chừng vài ngày đi bộ mới tới nơi, và vội vã lên đường để đi giúp người ta. Cái hình ảnh tuyệt vời. Ngày lễ Đức Mẹ hồn xác về trời mà Hội Thánh lại chọn cái hình ảnh đó để cho ta thấy cái con đường đi tới trời cao. Nó chính là cái con đường của cuộc sống đời thường. Nó chính là cái con đường mà anh chị em và tôi đi chợ, đi học, đi làm, đi gặp gỡ bạn bè. Khi mà cái con đường đó nó được dệt bằng tình yêu. Có thế thôi. Con đường đi tới trời cao không có gì lạ cả, mà là con đường của đời thường, con đường của cuộc sống hàng ngày. Nhưng mà khi con đường đó nó được dệt bằng trái tim yêu thương, bằng những hành động nhân ái, bằng tâm tư chia sẻ và liên đới, thì nó trở thành con đường dẫn tới trời cao. Cho nên thưa anh chị em, cử hành lễ Đức Mẹ hồn xác về trời hôm nay, một đằng thì chúng ta ngước mắt nhìn lên trời cao để tạ ơn Chúa đã ban cho Đức Mẹ hồng ân cao cả như thế. Nhưng mà một đằng khác thì chúng ta giữ trong tâm trí mình hình ảnh của một mẹ Maria dung dị, bình dân, đang vội vã lên đường đi thăm bà Elizabeth. Để làm gì? Để xin Đức Mẹ cũng giúp cho chúng ta có một trái tim nhân ái như thế, một trái tim yêu thương như thế, để tất cả những bước đi trong cuộc sống của ta sẽ trở thành những bước đi dẫn đến trời cao. Amen. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.